Xin chào anh em, thưa anh em, nhiều anh em hỏi Mạnh rằng cái solenoid của máy gặt DC70 có lắp được cho máy cày, máy kéo hay không? Đặc biệt là các cái loại máy cày, máy kéo 32, rồi 40, rồi 50, 60. Vậy thì nhìn nó giống nhau, rất là giống nhau. Solenoid của máy gặt DC70 giống lắm. Và bởi vì là cái solenoid của máy gặt 70 nó có nhiều loại, rồi đồ chính hãng thì nó cũng rẻ hơn là so với solenoid của máy cày, máy kéo. Rồi đồ ngoài nó cũng có, chỉ có vài trăm nghìn một cái thôi. Vậy thì có lắp được cho máy cày, máy kéo hay không? Thì thưa anh em, video này Mạnh sẽ cho anh em biết là cái câu trả lời ở đây là như thế nào. Và đây là con solenoid của Mạnh. Đây cho anh em, đây là con solenoid của máy gặt Kubota DC70. Nó giống hệt với tất cả các loại solenoid của máy cày, máy kéo Kubota nhé thưa anh em. Tất cả các loại nó đều giống nhau. Kích thước, về kích thước nó giống nhau y hệt, từ tai bắt, từ cái đầu thò này cho đến đuôi rắc điện ở dưới là nó giống nhau lắm. Giống nhau y hệt luôn. Kể cả chân bắt rồi dây rắc điện nó đều xịt như thế. Vậy thì câu trả lời thưa anh em là câu trả lời của Mạnh là không thể thay thế được, không thể lấy solenoid của máy gặt DC70 lắp cho máy cày được. Bởi vì sao? Bởi vì nếu như anh em mà cho vào máy cày chỉ được một lúc thôi là nó cháy đen xì, đen ngòm luôn. Bởi vì sao nó lại như vậy? Bởi vì cái kết cấu cuộn điện bên trong của nó khác nhau. Và khác nhau chỗ nào? Thưa anh em là máy cày ấy, thì cái solenoid của nó được kết cấu là một cái loại có một cái tiếp điểm ở đường sau. Cái tiếp điểm nó nằm ở phía sau của cái solenoid. Nó khi mà nó hút kịch một cái nó sẽ tắt luôn cái cuộn hút đi, và nó giải thoát cho một cái dây điện to. Nó giải thoát hẳn cho một cái dây điện nhé, và giải thoát cho một cái cuộn điện. Nó chống cái trường hợp là cái cuộn điện nó hút quá mạnh, quá lâu, ngâm tôm quá lâu, và nó làm cho cái solenoid nó quá nóng. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta cần phải biết rằng là trong con solenoid bao giờ cũng có hai cái cuộn. Trong solenoid bao giờ cũng có hai cái cuộn dây, một cái cuộn hút rất là mạnh, giống như chúng ta đề á. Đề thì anh em mà đề dài chắc chắn là cháy rồi, đúng không ạ? Solenoid cũng thế. Đầu tiên nó bật điện một cái thì nó hút kịch một cái. Thế nhưng mà đối với máy cày thì hút kịch một cái ra phía sau nó sẽ tự tắt luôn cái dây điện, tự ngắt cái công tắc điện để ngắt cái điện trong cái cuộn hút của con solenoid của máy cày. Và nó chỉ dùng một cái cuộn hút là cuộn giữ thôi, giữ rất là nhẹ, nhẹ nhàng. Và nó chỉ nuôi một cái, được nuôi bởi một cái cầu chì 5A thôi. Chính vì thế nên là nếu chúng ta thay cái solenoid của máy gặt DC70 vào máy cày thì chắc chắn là chúng ta sẽ lãnh đạm, và nó sẽ đứt rất là nhanh, om thối rất là nhanh, và nó nóng. Và đối với máy gặt, tại sao đối với máy gặt DC70 nó lại chạy được thưa anh em? Bởi vì cái cuộn hút mạnh ấy trên cái máy gặt DC70 nó được lấy điện trực tiếp từ cái dây kích từ đề nhé. Có nghĩa là khi chúng ta vặn khóa kích từ đề thì cái solenoid, cái cuộn hút nó sẽ được cấp điện đúng cái lúc chúng ta vặn khóa đề ấy. Thế thì chúng ta hết vặn khóa thì nó sẽ ngắt thôi. Chính vì thế cái con cuộn hút của cái solenoid của DC70 nó dùng cái dòng điện của cái đề luôn. Chính vì thế chúng ta thôi đề cái là cuộn hút đấy nó không còn điện nữa, thì cái solenoid nó luôn luôn an toàn, nó chỉ cuộn giữ thôi. Cuộn giữ chúng ta bật chìa khóa là nó cấp điện cho cuộn giữ rồi. Đấy, chính vì thế nha, đối với máy gặt DC70 chúng ta để ý, chúng ta bật chìa khóa lên không hề nghe thấy một cái tiếng cạch, hay không hề nghe thấy một cái tiếng hút của solenoid. Mà khi chúng ta đề chúng ta solenoid nó mới làm việc, nó mới hút kịch một cái. Và đặc biệt là đối với máy cày, máy kéo, chúng ta sẽ thường thấy là chúng ta bật chìa khóa lên, đủ điều kiện đấy, bật chìa khóa lên một cái nó cạch một cái, đó là solenoid nó sẽ hút kịch về. Là sau khi nó hút thì bên trong của con solenoid đường sau đít nó sẽ có một cái tiếp điểm để ngắt cái cuộn hút luôn. Chính vì thế chúng ta không nên thay thế solenoid, cuộn điện tắt điện của máy gặt DC70 cho máy cày, máy kéo, cho các cái loại máy cày, máy kéo từ 30
rồi 3218 này, 3408 này, 4508 này, 4018, 5018, 6040 là chúng ta không nên thay, không nên dùng và cũng không dùng được. Thưa anh em là như vậy. Và khi mà cái máy cày máy kéo của chúng ta mà nó bị hỏng solenoid hoặc là nó bị mất điện con solenoid thì chúng ta làm thế nào? Rất là đơn giản thôi. Thưa anh em, nó có hai cái chân điện đuôi con solenoid của máy cày máy kéo nhé. Nó có hai cái chân điện, chúng ta chỉ cần nối cả cực dương cực âm vào. Xin lỗi anh em, là nối hai cái chân nó đều là cực dương hết. Nối hai cái chân nó đều là cực dương là cái con solenoid sẽ hút đến kịch một cái, chúng ta sẽ nổ máy được và đi về. Nhớ là nếu như mà cái dây điện của solenoid của máy cày máy kéo nó hỏng thì chúng ta chọc luôn cả hai cái dây đó vào cực dương, cả hai dây vào cực dương là nó sẽ hút con solenoid lại và không lo nó hỏng. Nhưng đối với máy gặt DC70 thì không thể nối hai dây vào cực dương được. Nếu như nối hai dây vào cực dương được một lúc sau là nó nóng, nó cháy luôn. Nhớ là như vậy, bởi vì là một dây nó sẽ lấy điện dương từ việc kích từ đề nó sang để nó hút. Nếu chúng ta nối liên tục như vậy nó sẽ làm cho cái solenoid của chúng ta nó sẽ hỏng đối với máy gặt DC70. Còn đối với máy cày thì nhớ là nối hai dây đó với cực dương là ok. Và chúc anh em xử lý được các cái máy một cách ngon lành và chủ động sửa chữa được máy và làm việc khỏe, người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Xin chào và hẹn gặp lại anh em vào các video tiếp theo.